nay mình sẽ hướng dẫn mọi người là bắt bông hoa hồng có nụ nhé. Thì mình sẽ dùng đuôi hồng phải này. Trước tiên thì mình sẽ đi đế hoa nhé. Mọi người cầm đồ nhỏ đứng lên trên và mình bơm đế hoa này. Mình sẽ đi đế hình chóp nhé. Sau khi xong phần đế nhé, mọi người sẽ dùng một túi kem màu vàng có đầu nhỏ thôi, mình sẽ bơm tròn lên. Tiếp theo là mình sẽ đi những cái đầu tiên này thì nó sẽ ngắn thôi, mọi người sẽ bơm nhẹ. Cái tiếp theo thì nó sẽ bắt đầu từ giữa cánh trước ạ. Mình có thể đi theo 3 chùm. Sau đấy thì mình sẽ đi những cánh nào mình đi từ dưới lên. Tiếp theo thì mình sẽ mở ra thì mình sẽ hơi từ ra. Mình đi những cánh nở đi. Hôm nay thì mình sẽ xếp hoa theo chùm nha. Trước tiên thì mình sẽ đi lá, mọi người sẽ dùng đuôi hoa hồng phải để đi lá đấy. Mình sẽ bơm nhẹ trên tay. Mình có thể đi chùm một bông, hai bông, ba bông. Sẽ có chùm to, chùm nhỏ.
nhé.